Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những tập gần đây, sau khi xem xong trận chiến của Đường Tam cùng với 5 vị trưởng lão Hạo Thiên Tông, hẳn là chúng ta đều cảm thấy tò mò. Liệu rằng thực lực của 7 vị trưởng lão trong trưởng lão đường của Hạo Thiên Tông, nếu như so sánh cùng với 7 vị cung phụng của Đấu La Điện trong Vũ Hồn Điện, ở cấp bậc phong hào đấu la, bên nào sẽ mạnh hơn nhỉ? Vậy thì ở video này, chúng ta hãy cùng nhau phân tích một chút nhé. Đầu tiên, nhắc đến 7 vị trưởng lão của Hạo Thiên Tông, hẳn là chúng ta đều cảm thấy mơ hồ đúng không nào? Mình cũng giống như các bạn, lúc trước mình còn cảm thấy rất mơ hồ. Thế nhưng sau khi tìm hiểu rất kỹ, giờ đây mình có thể liệt kê cho các bạn một chút. Đầu tiên, tông môn thủ tịch trưởng lão Hạo Thiên Tông chính là Đường Thần, vị tuyệt thế đấu la 99 cấp một đời thiên kiêu. Chính ông ta là người sáng lập ra Hạo Thiên Tông và đem Hạo Thiên Chủy phát dương quang đại. Tiếp theo, sau ông chính là 5 vị trưởng lão trong trưởng lão đường. 5 người này bao gồm nhị trưởng lão, tam trưởng lão, tứ trưởng lão, ngũ trưởng lão và thất trưởng lão. Và cuối cùng, người thứ 7 mới được kết nạp vào trong hàng ngũ này, đó chính là Đường Tam. Và sở dĩ mình xếp Đường Tam vào trong 7 vị trưởng lão của trưởng lão đường cũng bởi vì ở những tập tiếp theo, Đường Tam nhờ có Hạo Thiên lệnh trong tay, hắn đã được mọi người đồng thuận tôn lên làm thủ tịch trưởng lão. Bởi vậy, mình đã mạnh dạn xếp Đường Tam vào trong danh sách 7 vị trưởng lão trong trưởng lão đường. Có thể nói, với thực lực như vậy, sức mạnh của trưởng lão đường trong Hạo Thiên Tông đúng là không đùa được đúng không các bạn? Vậy thì 7 vị cung phụng trong Đấu La Điện của Vũ Hồn Điện gồm những ai nhỉ? Chúng ta cùng nhau kiểm chứng một chút nhé. Đầu tiên, vị đại cung phụng của Đấu La Điện chính là Thiên Đạo Lưu, tuyệt thế đấu la 99 cấp, Vũ Hồn Lục Dược Thiên Sứ. Tiếp theo, sau ông chính là Kim Ngạc Đấu La, chức vị nhị cung phụng, Phốc Hồn Hoàng Kim Ngạc Vương, hồn lực 98 cấp. Kế tiếp, sau nhị cung phụng là Tam cung phụng, Tứ cung phụng và Ngũ cung phụng. Ba vị này, tác giả tuy chưa còn nhắc tới tên tuổi, thế nhưng chúng ta chỉ cần biết rằng hồn lực của cả ba người đều đạt cao tới 96 cấp, sức mạnh chắc chắn sẽ là vô cùng kinh khủng. Kế tiếp, hai người xếp ở vị trí cuối cùng chính là huynh đệ Thiên Quân Đấu La và Hàng Ma Đấu La, chức vị lục cung phụng và thất cung phụng của Đấu La Điện. Có thể nói, chỉnh thể thực lực của 7 người bên Vũ Hồn Điện nếu như xét về cấp độ là tuyệt đối kinh khủng rồi đúng không các bạn? Nếu như đặt vào hoàn cảnh chiến đấu, Đấu La Điện và trưởng lão đường, ai có lợi thế hơn nhỉ? Chúng ta phân tích thử một chút nhé. Ở đây, mình sẽ tách cặp để phân tích dễ nhất. Đầu tiên sẽ là Đường Thần và Thiên Đạo Lưu. Với hai người này, trong lần đại chiến trước đó, Đường Thần đã thắng được Thiên Đạo Lưu nửa chiêu, bởi vậy rõ ràng Hạo Thiên Tông đã có lợi. Cũng vì lý do này, mình mạnh dạn nói Đường Thần ít nhất cũng có thể cân thêm một vị phong hào đấu la 96 cấp, ví dụ như Hàng Ma Đấu La nữa. Tiếp theo, đó chính là Đường Tam 96 cấp Vũ Hồn Hoàn và hồn cốt so với Kim Ngạc Đấu La. Và với sự sắp xếp này, trước đánh chúng ta đã thấy Kim Ngạc Đấu La rõ ràng thua thiệt hơn rồi đúng không các bạn? Dù cho ông sở hữu hồn lực cao tới 98 cấp, thế nhưng với cảnh giới 96 cấp của mình, Đường Tam thực lực chắc chắn có thể cân ông cùng với một vị cung phụng nữa. Như vậy, chỉ còn lại 3 vị cung phụng 96 cấp, cùng với đó là 5 vị trưởng lão Hạo Thiên Tông. Theo mình, kèo này khá cân sức, mặc dù 5 vị trưởng lão Hạo Thiên Tông hồn lực không có ai vượt qua được 95 cấp, thế nhưng bọn họ lại sở hữu đệ nhất khí Phúc Hồn Hạo Thiên Chùy, cùng với đó là một bộ thuật hợp kích, trong chiến đấu hiển nhiên là sức mạnh vô cùng kinh khủng. Còn Đấu La Điện, mặc dù 3 vị cung phụng còn lại hồn lực đều cao tới 96 cấp, thế nhưng bọn họ lại không có một sự gắn kết nhất định, bởi vậy trận chiến này là khá cân bằng. Tổng hợp lại, với việc Đường Thần cân 2 người, Đường Tam cân 2 người, cùng với đó là sự ngang ngửa tới từ 5 vị trưởng lão trong Hạo Thiên Tông, kèo chiến đấu giữa hai thế lực lớn nhất đại lục theo mình sẽ ở một trạng thái cân bằng, không có bên nào vượt trội hơn cả. Mặc dù cấp độ bên phía Đấu La Điện rất cao, thế nhưng Hạo Thiên Tông lại có khí Phúc Hồn đệ nhất thiên hạ, cùng với đó là sự mạnh mẽ tới từ Đường Thần và Đường Tam, khoảng cách chênh lệch về cấp độ dường như đã không còn. Tổng kết lại, theo quan điểm cá nhân của mình, thực lực giữa hai bên là hoàn toàn cân sức, không có bên nào nhỉnh hơn. Còn các bạn thì sao? Theo các bạn, bên nào mạnh hơn? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo!